Xin chào các bạn, hôm nay Phùng Hào quay trở lại đây để tiết lộ với các bạn 10 bí quyết làm sao để bán được hàng do SEO Hoàng Hạnh Bot Amnature đã chia sẻ trong bí mật triệu đô. Và nhờ 10 cái bí quyết đó mà hiện nay mình đã bán hàng khá tốt và đang là tổng đại lý phân phối mỹ phẩm thiên nhiên Amnature. Và để bán được hàng thì bước đầu tiên, bí quyết đầu tiên đó chính là bạn hãy dành 20 giờ đầu tiên làm việc liên tục và thực hiện 100% cái mục tiêu mình đề ra. Trong cái 20 giờ đầu tiên đó thì bạn hãy phân tích từng cái điểm yếu, điểm mạnh và những cái mình cần thực hiện để đạt được cái mục tiêu của bạn đề ra đó. Ở đây mình không phân tích kỹ. Ở bước thứ hai để bán được hàng đó chính là bạn phải quản lý quỹ thời gian làm sao đạt hiệu quả tốt nhất. Trong một ngày thì có 24 giờ và có rất nhiều các cái công việc mình phải giải quyết, nhưng mình sẽ phải lập kế hoạch, viết ra giấy những cái công việc nào mình cần ưu tiên trước, công việc nào mình thực hiện sau, và mình ở mỗi khung giờ mình sẽ gắn một nhiệm vụ vào cái khung giờ đó để mình thực hiện đạt hiệu quả tốt nhất. Bước thứ ba để bán được hàng đó chính là bạn phải tự tin vào bản thân. Làm việc gì cũng vậy, nếu như không tự tin thì sẽ không thành công được, và nếu mà tự tin thì đã chiến thắng được 50% sự thành công rồi. Bước thứ tư để bán được hàng đó chính là bạn phải trở thành một chuyên gia, một người giỏi nhất trong cái lĩnh vực mình theo đuổi. Bạn theo đuổi lĩnh vực gì thì bạn hãy dành thời gian, dành năng lượng, dành sự tập trung vào lĩnh vực đó để làm sao bạn phải trở thành một chuyên gia, một người có thể khách hàng tin tưởng nhất. Để bạn có thể đạt được thành công thì bạn phải trở thành một người giỏi nhất. Và bước thứ 5 để thành công bán được hàng đó chính là bạn phải chuẩn bị đầy đủ các cái bước trên, tức là chuẩn bị về mục tiêu, về kỹ năng quản lý thời gian, về kỹ năng về bản thân, tự tin bản thân, và đặc biệt là bạn phải có kiến thức, kỹ năng tốt, làm sao để cho chuẩn bị đầy đủ nhất dẫn đến thành công của bạn tốt hơn. Bước thứ 6 đó chính là bạn phải xây dựng cái trải nghiệm tốt của bạn, trải nghiệm về bạn phải xây dựng cái kế hoạch, xây dựng cái trải nghiệm tốt, lên kế hoạch làm sao để thực hiện được cái mục tiêu bạn đề ra. Bước thứ 7 đó chính là nâng cao cái ngưỡng chấp nhận bản thân, tức là nếu như bạn đã đạt được ở cái mức này thì bạn phải đề ra mục tiêu của bạn ở cái mức cao hơn nữa, để làm sao bạn phải nâng cao được và bạn đạt được cái mục tiêu bạn đề ra. Luôn luôn có cái sự nâng cao ngưỡng chấp nhận bản thân, luôn luôn phải phấn đấu đi lên thì bạn mới thành công được. Bước thứ 8 để bán được hàng đó chính là phải chịu trách nhiệm 100%. Chịu trách nhiệm ở đây chính là chịu trách nhiệm về cảm xúc, về hành động, về cái kết quả bạn đạt được. Bước thứ 9 để bán được hàng đó chính là hãy hành động liên tục, hành động không ngừng nghỉ và hành động bất chấp mọi lý do. Bước thứ 10 để thành công đó chính là bạn phải học tập không ngừng nghỉ, kiến thức là vô bờ và bạn phải luôn luôn học tập ở mọi nơi, mọi chỗ, mọi lúc, học tập trên mạng xã hội, học tập đọc sách hay học tập ở bạn bè, nói chung là học tập tất cả mọi cái để mình tổng hợp trung hòa kiến thức làm sao để đạt được cái mục tiêu bạn đề ra. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi cái clip này và xin chúc các bạn làm sao để luôn luôn thành công như đạt được cái mục tiêu của các bạn đề ra nhé. Cảm ơn các bạn.